Chào mừng các bạn đang đến với podcast Blueprint. Đây là một chương trình sẽ mang đến cho chúng ta những nhân vật, góc nhìn liên quan đến kiến trúc, nội thất và công việc sáng tạo không gian. Và mình là Ngọc Nguyễn, sẽ đồng hành cùng các bạn. Và khách mời của ngày hôm nay của chúng ta đó là kiến trúc sư Trần Quốc Khôi Nguyên. Anh và cộng sự đã thực hiện rất nhiều những dự án thú vị được xuất hiện trên các tạp chí quốc tế cũng như là trong nước. Điển hình là cà phê Dansari, All Day và Okio. Xin chào Blueprint, xin chào Ngọc và xin chào các bạn trong ekip và các bạn nghe đài. Khách sạn My House Sài Gòn truyền tải nét đẹp duyên dáng của kiến trúc Đông Dương vào từng chi tiết và thiết kế với thông điệp tạo tác từ yêu thương. Đến với My House là trở về một căn nhà yêu thương chứa đựng những gì bình yên và ngọt ngào nhất. Trước khi đến với những cái câu hỏi với lại khách mời thì Ngọc có một chút chia sẻ với các bạn, đó là mặc dù là chúng mình làm nghề thì chúng mình sẽ rất là nói chuyện với khách hàng sẽ rất là dễ và nói chuyện rất là hay, nhưng mà thật sự là phải tự nhận là tụi mình không có giỏi nói, nên là mong là các bạn sẽ thông cảm cho khách mời cũng như là host của chương trình nếu như chúng tôi có cái gì đó nó không có được thoải mái. Cảm ơn các bạn. Cũng tiếp lời Ngọc là bình thường thì những người làm nghề đa số thì sẽ không có hay nói, nhưng mà hôm nay thì chắc là mình có cơ mắt nói một chút xíu cho nên là mình sẽ có những cái chia sẻ với lại mọi người. Sáng nay á, anh khi mà bắt đầu là mình biết hôm nay mình có quay chương trình đúng không? Thì sáng nay anh lựa chọn cái nước uống gì để anh đến với chương trình? Thật ra thì là cũng không có đặc biệt gì, thì nói chung là sáng nào thì anh cũng lại luôn uống cà phê phin, tức là một cái thói quen từ xưa. Mặc dù là bây giờ mình có cơ hội được đi cũng như là được làm những cái cà phê nó gọi là nó mới hơn, nó chất lượng hơn, anh nói đùa là nó khó hơn là bình thường, nhưng mà nói chung là cái thói quen của mình vẫn là uống cà phê phin và ngồi quán cóc. Ok. Thì thật ra là em cũng thật sự là vì là sáng nào đi làm á, nó cũng sẽ cần một khoảng thời gian để bắt đầu mình ngồi mình tĩnh tâm, là mình suy nghĩ ngày đó mình bắt đầu làm cái gì. Thì 2, 4, 6 em sẽ ngồi một chỗ, 3, 5, 7 em sẽ ngồi một chỗ và dành cuối tuần để ngồi quán cóc và uống cà phê vị hơi bột bắp chút xíu. Tại vì tuổi thơ nó ùa về với cái vị đấy. Thì chắc là cà phê cóc mình cũng sẽ là cái niềm yêu thích đó. Đúng rồi. Dạ. Ok. Thì vậy thì nếu mà ngoài những cái quán cóc ra thì ví dụ như gặp gỡ bạn bè hay là một cái đối tác gì đấy thì anh thường hay là sẽ đi quán cà phê nào? Anh thích ấy. Thật ra là thích thì anh thích dắt về văn phòng nhiều hơn. Nhưng mà nếu mà phải chọn quán thì anh cũng có một vài cái quán favorite. Ví dụ như là thường thì anh sẽ đi On About Life ở chỗ Hai Bà Trưng. Nó thật ra cái chỗ ngồi nó cũng hơi cóc một xíu. Hoặc là anh sẽ đi Slow Cafe nếu mà anh có thời gian, thậm chí là anh có thể dắt thêm con bé của anh theo. Anh sẽ đi Blue Cafe, Slow Cafe. Thật ra thì anh lại rất ít hay đi những cái quán mà anh hay làm. Ngọc thì sao? Nhưng mà sau chương trình này anh nhớ dắt em đi nha. Ok. Thì em thì hay ngồi cũng là một cái chỗ em rất là thích và em ngồi cũng khá là lâu nay, đó là cà phê Okio Duy Tân. Thì vô tình là cũng là anh thiết kế đúng không? Không hề có bia nha, nhưng mà tại vì là rất là thích. Thì Duy Tân thì cũng là một trong những cái quán anh làm trong 1-2 năm trước, nhưng mà cũng là những cái quán favorite của anh. Vì chắc là nó cũng đúng cái chất và nó cũng là cái duyên, vì mình cũng được renovate một cái nhà cổ. Ok. Thì ngoài cái việc cà phê nó là một cái thói quen hàng ngày á, thì anh có thấy là cái thói quen đó nó có thay đổi theo mood hay là đối tượng mà bạn bè gia đình của anh ai anh cũng rủ về nhà uống cà phê hết, nó có cái sự thay đổi gì không? Anh nghĩ là thay đổi nhiều, tức là bây giờ thì các cái quán cũng bắt đầu phân chia cái đối tượng khách hàng ra, và họ sẽ nhắm vào cái đối tượng khách hàng mà họ tiềm năng của họ, để họ giống như là đo ni đóng giày cho những cái trải nghiệm nó phù hợp hơn. Thì ví dụ như sẽ có những cái quán thì họ sẽ
chú trọng với đối tượng gia đình chẳng hạn, thì họ sẽ cần những cái khu vực ngồi nó rộng, nó đông người. Rồi có những quán thì là lại chú trọng vào những cái bạn mà đi ra cà phê để làm việc, thì họ lại cần cái không gian làm việc, thứ nhất là wifi phải mạnh, thứ hai là cái không gian làm việc nó thoải mái và nó tương đối là không có quá ồn ào. Còn lại thì sẽ có những cái khu vực kiểu như là trong nhà hay là ngoài trời, hay là ngồi quầy bar để xem các bạn barista người ta pha chế để kể cái câu chuyện cà phê. Thì đa số là các khách hàng của anh hoặc là cái trải nghiệm cá nhân của anh thì là mình sẽ luôn chọn cái nơi nó phù hợp với cái mục đích của cái buổi gặp gỡ đó, và mình tới đó. Em hiểu những cái chia sẻ của anh, bởi vì là thật sự là cái việc đi cà phê á, với bản thân em á thì không biết mọi người như thế nào, nhưng là em có sự thay đổi mà em thấy là nó tính bằng biên độ, là thay đổi hàng năm luôn. Ví dụ ngày xưa là khi mà mình vui hay mình rất là vui hay mình rất là buồn á thì mình thường kéo ra quán cà phê ngồi nói chuyện. Còn khi mà căng lắm á, như là tới công chuyện á, là mình sẽ đi quán nhậu. Thì nhưng khoảng chừng 2-3 năm trở lại đây thì căng lắm là quành ngược lại quán cà phê nói chuyện. Vậy thì cái quán cà phê đó nó bắt đầu nó hình thành những cái là trong mindset của em là cái cảm xúc của mình nó quyết định cái sự lựa chọn của cái quán cà phê mình muốn đến. Vậy thì theo anh nhá, bây giờ mình vì mình là một người làm nghề, mình làm trong ngành thiết kế, thì khi mà mình đến những cái quán cà phê mới hay là những cái quán cà phê do chính mình làm á, giả bộ như là mình xả vai đi, thì mình là một cái người khách bình thường, thì anh thường á, anh sẽ xem xét hay là anh lựa chọn hay là anh nhìn những cái yếu tố gì để anh cho nó là một cái cà phê mà anh cảm giác nó ổn và nó đẹp trong ngoặt? Thì trước khi mà xả vai thì anh sẽ, khi mà anh tới một cái không gian quán hay là một cái không gian gì đấy, thì cái thói quen của mình là cũng hay quan sát và xem là cái thiết kế nó như thế nào, cái chi tiết ABC nó như thế nào. Nhưng mà cái mà động lại quan trọng nhất đối với anh, và cũng là một trong những cái tiêu chí khi mà anh thiết kế các cái không gian, là cái ambience, cái không khí của cái nơi đó. Tức là đúng như em nói là nó cũng quyết định cái mood của mình. Tức là sẽ có những cái không gian nó ví dụ như là nó sáng sủa, nhiều ánh sáng tự nhiên, có cây xanh, thì nó tươi trẻ và nó cũng sẽ làm cho mình, nó uplift mình lên hơn, hứng khởi. Còn nếu như mà những cái không gian mà nó lại hơi trầm xuống một xíu, ví dụ nó không khí nó hơi vintage một xíu, đồ đạc nó hơi nhìn nó hơi cũ kỹ một xíu, thì nó lại làm cái mood của mình nó trùng xuống một chút. Thì mình tiêu chí là anh là nếu mà anh ngồi á, thì thường anh sẽ chọn những cái quán mà anh cảm thấy casual, cảm thấy thoải mái. Anh không tức là chỉ là thói quen của anh thôi. Nhưng tất nhiên thì anh làm thì cũng có này có kia, nhưng không phải là cũng chỉ là không chỉ là một màu như vậy. Thì vì là chương trình này cho nên em cũng đi khảo sát thị trường nên là cũng có một số những cái bạn trẻ không phải là người làm nghề của mình á, thì em cũng đặt câu hỏi như vậy. Thì bạn sẽ hỏi những câu ví dụ giống như là thật ra vì là ta đi cà phê á, quán đẹp là ta cũng ok, nhưng mà quan trọng là cái cửa mở ra nó, cái bản lề nó phải nhẹ nè, cái ghế nó phải êm. Thì thật ra mình làm nghề thì mình cũng hiểu là sẽ có một số lý do ABCD gì đó, thì cái ghế người ta làm phi tỷ lệ, cái cửa vì là muốn cho cái việc ra vào nó được kiểm soát nhẹ nhàng hơn, người ta làm cửa nặng. Thì anh nghĩ là những cái quan ngại đó hay là những cái ý đó nó có bị ảnh hưởng nhiều trong cái quá trình mình đi trải nghiệm một cái quán cà phê hay không? Tức là công năng tối thiểu. Thì chắc chắn là công năng tối thiểu là sẽ không thể nào mà bỏ qua được rồi. Nhưng mà thì đối với anh á, thì những cái touch point, tức là những cái điểm chạm, có thể là mặt bàn, có thể là mặt ghế, có thể là cái tay nắm cửa, tất cả mọi thứ thì thường là sẽ được tụi anh chăm chút. Tất nhiên là cũng là cái sự tương tác với chủ đầu tư khi mà họ muốn là có những chủ đầu tư yêu cầu là ví dụ như là tất cả các ghế của tôi là phải có nệm. Tôi không muốn khách hàng ngồi ở một cái mặt ghế mà nó hơi cứng. Nhưng mà có những người thì lại là kiểu yêu cầu là cái khu này nó sẽ như thế này, hoặc là khu kia nó như thế kia, nó có cái sự đa dạng và có cái sự lựa chọn.
Với lại là cũng là sâu hơn một xíu, nó cũng là cái yếu tố maintenance của họ khi mà phải bảo trì bảo dưỡng các cái mặt ghế. Thì tất cả những cái thứ đó là bây giờ là được các bạn làm cà phê rất là quan tâm và rất là chú trọng. Bởi vì ngoài cái không gian quán, ngoài cái menu nó có những cái món signature này kia, thì tất cả những cái để lại cho người ta là anh nghĩ cuối cùng cũng chỉ là cái cảm giác của cái người ngồi ở cái không gian đó như thế nào. Ok, em hiểu. Anh thấy sao về cái việc mà nếu như chúng ta trong thiết kế chúng ta sẽ có rất là nhiều phong cách, nhưng mà bây giờ khi mà nói về phong cách nó sẽ là một cái từ, nó sẽ là không bao giờ nó rõ ràng. Đúng rồi. Và đối với thiết kế những công trình dịch vụ ví dụ như quán cà phê hay nhà hàng á, thì cái đối tượng mà mình quan tâm đến nó thường sẽ chi phối bởi cái người chủ của cái brand đó, hoặc là cái đối tượng khách hàng mục tiêu của cái brand đó. Thì vậy theo anh á, khi mà mình tiếp nhận một cái đề bài á, thì cái yếu tố nào quyết định cho cái việc là mình cùng nhau, chủ đầu tư, nhà thiết kế, đơn vị vận hành cùng một cái direction đi đến một cái concept đó, thì thường ai sẽ là trong cái game đấy á, ai sẽ là người lead ai, hay là nó sẽ tùy dự án, hay nó luôn luôn sẽ có một cái đối tượng dẫn hướng trước? Đối với trường hợp của bọn anh thì là các chủ đầu tư hiện giờ là bao gồm là bên vận hành luôn, thì anh cho gọi là hai bên đi, bên chủ đầu tư và bên thiết kế. Thì thứ nhất là tương tác với nhau về cái câu chuyện thương hiệu, về cái định hướng của họ, và cũng như là cái câu chuyện mà họ muốn kể thông qua cái thương hiệu cà phê. Tức là cà phê ở cái giai đoạn bây giờ nó sẽ sâu hơn một xíu, là nó có cái câu chuyện đằng sau, nó có câu chuyện về hạt cà phê, nó có câu chuyện về cá tính của người chủ đầu tư. Thì tương tác với nhau. Và còn một bên khá là quan trọng nữa, nếu như các bên đó là cái bên những cái thương hiệu mới, thì cái bên làm thương hiệu là một bên rất là quan trọng, vì nó cũng sẽ tương tác với không gian, nó tương tác với về màu sắc, về mood, tất cả mọi thứ, là về cái thương hiệu đó nó key visual. Đúng rồi, nó cũng sẽ rất là gắn kết. Và anh luôn muốn là nó on board cùng với mình luôn. Nếu như họ đang trong quá trình làm thương hiệu thì mình sẽ tham gia vào luôn. Và đối với tụi anh thì một cái quan trọng nữa là nó xác định cái mood của cái nơi, cái không gian đó. Đó là cái location và các cái yếu tố bao quanh của cái location đó, để mình có một cái thiết kế nó gắn kết được với cái nơi mà nó đã được chọn để mà trở thành cái không gian gì đấy. Thì cái đó rất là quan trọng. Anh nghĩ là quan trọng. Ví dụ mình có cơ hội là renovate một cái nhà cổ chẳng hạn, thì nó luôn phải giữ và gọi là phải là phát huy cái bản sắc của cái nơi đó. Rồi cái nơi đó đặc điểm của nó là nhiều ánh sáng hay là ít ánh sáng, hay là có sân hay là không có sân, trên lầu hay là dưới đất. Tất cả những cái thứ đó nó sẽ quyết định là vậy thì mình phải làm cái gì với cái không gian đó cho nó phù hợp. Thì em có theo dõi rất là nhiều cái sản phẩm của anh Nguyên và cộng sự. Thì đâu đó em nhìn thấy là không biết là anh có một cái tiêu chí gì với chủ đầu tư về cái việc là cái mặt bằng nó phải như thế này, nó phải như thế kia. Bởi vì những cái mặt bằng mà trong các dự án bên anh Nguyên làm á, thì em thấy nó thật sự rất là đẹp. Nó đẹp về mặt không gian, thì đâu đó nó vẫn là những cái nhà cổ. Thì như cái lần mà gần đây mà anh em mình nói chuyện với nhau á, thì em biết là anh là một người rất có nhiều tình yêu với lại những cái liên quan đến kiến trúc bản địa. Vậy thì anh có thể nói thêm về cái tình cảm cũng như là cái cách cũng như là cái cảm hứng của anh đối với cái kiến trúc bản địa, mà nó có ảnh hưởng đến trong những cái sáng tác của anh trong cái không gian không? Thì may mắn là anh cũng có một số cơ hội để renovate những cái không gian mà nó là những cái kiến trúc cổ và nó còn giữ được những cái giá trị của nó. Và thực ra cái tình yêu với kiến trúc bản địa nói nó lớn một xíu, nhưng mà đối với anh thì nó bắt nguồn từ cái không gian sống từ nhỏ của mình. Là cũng ở trong một cái căn nhà modernism
miền Nam Việt Nam thì là những cái vật liệu như là đá mài, những cái ô bông chó hoặc là gạch kính hay là bông sắt, tất cả mọi thứ nó tự nhiên lắm. Tức là nó mình ngày nào mình cũng đi cái cầu thang đó, ngày nào mình cũng nhìn thấy cái ô cửa đó, thì nó ăn sâu vào trong người của mình. Thì khi mà mình lớn lên, khi mà mình làm nghề, những cái thứ đó nó làm lại cho mình nhiều cảm xúc. Thì và mình cũng thấy là những cái giá trị đó nó tất nhiên là càng phát triển thì sẽ có những cái mới, những cái công nghệ, những cái vật liệu, tất cả mọi thứ. Nhưng mà những cái thứ mà nó còn giữ được cái giá trị của nó thì anh luôn muốn là kiểu cho nó một cái cuộc sống mới. Thay vì là mình đập bỏ đi thì mình sẽ giữ lại nó và mình cho nó một cuộc sống mới, và cho nó một cái nhiều khi nó là một cái hình dung khác. Và nó có thể là mình làm cho nó màu sắc hơn, có thể là mình làm cho nó tối giản hơn để cho nó hợp thời, nhưng mà nó vẫn giữ được những cái chiều sâu của cái vật liệu. Tại vì vật liệu hay là những cái thứ đó, cái câu chuyện đằng sau của nó làm bằng thủ công, người ta phải uốn sắt bằng tay, người ta phải làm đá mài đá rửa bằng tay, tất cả mọi thứ thì là một người thiết kế mình hay quan tâm tới cái đó nhiều hơn. Thì đó là may mắn của anh. Và thật ra thì nó cũng có những cái challenge nhất định, vì khi làm vào nhà cổ thì em sợ nó sập. Ví dụ nó một cái nhà cả 100 tuổi chẳng hạn, thì đôi khi em cải tạo, em muốn nó thông cái này thông cái kia, em muốn giật cái trần nó xuống ABC các kiểu, thì along the way thì là mình phải thật sự là cẩn trọng. Bởi vì nhiều khi mình không có cái tư liệu đủ về nó. Khi mà mình cải tạo thì mình sẽ phải vừa làm vừa dò để nó đảm bảo là nó không đi đâu, ý là nó không có gây ra một thiệt hại gì quá đáng tiếc. Thì đó là cái kinh nghiệm của anh. Em thấy cái việc mà mình đón nhận những cái gọi là những cái di sản tài nguyên ở quá khứ á, và mình đem nó, thì hiện tại thì mình sẽ cho nó một cái áo mới, một cách nhìn mới, một cách hiểu mới. Thì mình tưởng tượng là những cái mình làm ngày hôm nay nó cũng sẽ là quá khứ ở thì tương lai. Đúng rồi. Thì chúng ta luôn luôn đổi mới về những cái đó, thì em nghĩ là nó cũng là một dạng gọi là cống hiến đấy anh. Thì vì chúng ta đang nói về đề tài là chiều sâu của quán cà phê, thì trước sau nó phải hoành về câu chuyện đó là cà phê. Thì anh có thể chia sẻ thêm về những cái style cũng như cái phong cách thiết kế của trong cái dạng dịch vụ này á, nó có bị ảnh hưởng hay là nó có bị thay đổi nhiều trong tất cả các thời kỳ của những cái làn sóng cà phê, và bây giờ điển hình nhất là đương thời nhất bây giờ là cái làn sóng cà phê thứ ba, thì nó có cái sự ảnh hưởng gì không anh thấy, chi phối? Thì thứ nhất đó là anh cũng đang không sure mình đang ở thứ ba hay là thứ tư với cái làn sóng cà phê. Thì cái làn sóng cà phê thì thật ra là theo như anh biết á, thì là nó đưa cái thứ nhất là nó đưa cái chất lượng cà phê lên cao, từ cái cách pha chế cho tới chất lượng hạt, cho tới chất lượng rang rồi ủ, và thậm chí là cái chất lượng của cái nước để pha cà phê. Thì người ta cũng phải đong đếm là nó bao nhiêu, cân lượng nó bao nhiêu và chất lượng của nó như thế nào, tinh khiết hay không, đúng không? thì bởi vậy nên mới nói là cà phê khó là như vậy. Tức là người ta phát triển nó như là một cái nhánh khoa học luôn. Thì cái mà mình là cái người làm cái không gian thì nó ảnh hưởng rất là nhiều. Tức là người ta muốn bán một cái ly cà phê với cái chất lượng như vậy, thì cái không gian, cái chỗ ngồi, cái câu chuyện về thương hiệu, cái câu chuyện về cái thiết kế nội thất hoặc là kiến trúc, nó cũng đòi hỏi là nó phải nhiều hơn như vậy. Và cái trải nghiệm của cái người khách hàng nó sẽ bao gồm tất cả mọi thứ, từ ly nước cho tới không gian, cho tới dịch vụ, cho tới là sau đó nữa những cái giá trị mà một cái thương hiệu nó muốn mang lại. Thì nó khó hơn đó. Nói chung là bài toán nó khó hơn rất là nhiều. Vậy thì cái khó nhất bây giờ anh thấy để làm được một cái quán cà phê đó là cái điều gì? Để làm thiết kế hay là nhận diện một cái quán cà phê tốt, một cái quán cà phê tốt về mặt design á, em nói, thì theo anh khó nhất nó đang là ở điểm nào? Anh nghĩ là cái
thứ nhất là một cái tổng thể từ thiết kế thương hiệu cho tới cái câu chuyện đằng sau của cái thương hiệu mà cái người chủ đầu tư đó muốn kể cái câu chuyện đó, rồi nó sẽ song hành cùng với cái câu chuyện về thiết kế không gian, kiến trúc, nội thất, rồi thậm chí là trong đó sẽ có cảnh quan, có sân vườn. Thì tất cả mọi thứ nếu mà nó hợp với nhau và nó nói cùng một cái tiếng nói thì nó sẽ là tốt nhất đối với anh. Tức là có thể là cái nào cũng không, các cái anh kể ra không phải là cái nào nó cũng 10 điểm, nhưng nó đều tương đồng với nhau và nó cùng kiểu mình nói chung với nhau, mình sẽ nói to hơn, ví dụ vậy thì là cái đó là cái điều khó nhất. Tức là có những cái thương hiệu anh làm thì được bổ trợ rất nhiều từ cái câu chuyện của chủ đầu tư, được từ cái câu chuyện của các bạn làm thương hiệu, và từ phía anh thì ít nhất là 3 bên như vậy thì mình cảm thấy là mọi thứ nó một cái tổng hòa, và nó cái giá trị nó mang lại nhiều hơn là nó chỉ đơn lẻ là cái quán đó nó chỉ đẹp thôi, chứ nước nó cũng ghê, rồi logo nó cũng xấu, hay là tất cả mọi thứ thì kiểu không thể nào mà vực dậy được á. Anh nghĩ là như vậy. Ok, em hiểu. Vậy đúng là thật sự là xã hội của mình nó đang vận hành á, cái việc mà mình đến một cái quán cà phê, mình mua một cái ly cà phê và mình uống ở đó rồi mình mang đi, thì nếu mà nó chỉ diễn ra trong khoảng 5-10 phút thì chúng ta không có gì để nói. Nhưng mà để mà người ta dành thời gian và người ta tìm hiểu và trải nghiệm với cái thương hiệu đó, nó là một câu chuyện khá là dài, đúng không? Tại vì anh nghĩ là mình làm xong mới chỉ là cái bước khởi đầu thôi, rồi chủ đầu tư vào vận hành, rồi khách tới, rồi tiếp tục kể tiếp cái câu chuyện đó là nó còn dài hơn ở phía sau. Và nó sẽ là kiểu nó sẽ kéo dài mãi. Còn mình thì cái câu chuyện của mình ok có thể là bảo trì, bảo dưỡng hoặc là renovate chỗ này chỗ kia, nhưng mà chính yếu nó cũng chỉ là deliver cái thông điệp mà chủ đầu tư muốn gửi tới thôi. Không biết là thật sự vì là mình em trong quá trình mà mình đi thực hành nghề á, thì mình có rất là nhiều cái áp lực. Trong đó có một cái áp lực lớn nhất mà hầu như em thấy là ai cũng rón rén, đó là áp lực về mặt thời gian. Thì không biết là anh có cái áp lực đó giống như em hay không, hay là anh có một cái áp lực gì đó nó ghê gớm hơn, anh có thể chia sẻ? Đặc biệt là làm những cái liên quan về dịch vụ thì cái áp lực thời gian nó còn nặng hơn là các cái công trình mà nó dài hơi khác. Các bạn chủ đầu tư khi tìm đến thì luôn là em có 3 tuần, em có 4 tuần để chưa phải trả tiền nhà, cho nên là anh làm sao làm mà nếu mà đừng để em tốn tiền nhà thêm là được. thì luôn là như vậy. Nhưng mà thì anh cũng nghĩ là mình hiểu được cái áp lực của chủ đầu tư, nhưng mình cũng phải kể cho họ nghe là mình có những cái áp lực khi mà mình làm một cái thiết kế để xây dựng, để nghiên cứu, để ra được cái concept, rồi thiết kế 3D, thiết kế 2D, khai triển hồ sơ, rồi làm việc với nhà thầu, giám sát tác giả, tất cả mọi thứ thì cái câu chuyện của mình nó cũng cần thời gian. Thì đối với anh thì luôn là một cái sự thỏa thuận. Tức là mình đặt ra một cái tiến độ, mình cố gắng đạt được tiến độ đó để cái việc của mình ảnh hưởng nhiều bên, thì mình cố gắng theo cái tiến độ đó để đảm bảo. Có thể là mình cũng có những cái cách ứng biến để đẩy nhanh cái tiến độ hơn, làm việc cuốn chiếu chẳng hạn, thì kiểu xong cái gì là đưa ra công trường cái đó, xong cái gì là đưa ra công trường cái đó. Nó không chuyên nghiệp nhưng mà nó chữa cháy được. Thì đôi khi thường là làm quán hay phải rơi vào cái tình thế như vậy. Thì chắc là Ngọc cũng không chạy đi đâu xa ngoài những cái câu chuyện đó. Tại vì thật ra là em cũng hỏi anh, bởi vì em cũng muốn biết cái solution, cái giải pháp của nó như thế nào. Bởi vì là em cũng bị tình huống đó liên tục. Và có một thời gian em phải tự đặt ra cho mình một cái bước trước hết các bước, đó là các bước là ép chủ đầu tư vào một cái giai đoạn đó là không cần biết anh đang có mặt bằng hay chưa, không cần biết bài toán tài chính bao nhiêu, chỉ cần biết là anh đang muốn làm một cái gì đó thì anh phải cho cái đơn vị tư vấn có một cái giai đoạn, đó là giai đoạn chuẩn bị.
Tức là mình sẽ làm với nhau, mình sẽ nói chuyện, mình sẽ đi cà phê ăn uống với nhau chỉ để làm một concept giả định, rồi sau này mình có mặt bằng rồi mình mới adapt. Nhưng mà thật sự là sau này em mới thấy á, khi mà bắt đầu có mặt bằng rồi á, concept nó không vô. Tại vì thật sự là concept nhiều lúc nó phải bị chi phối bởi cái mặt bằng kiến trúc, mặt bằng rồi bối cảnh xung quanh, rồi đề bài và cái look của chỗ đó nó như nào, và nó gần như là phá sản về mặt ID đó. Thì em nghĩ em hỏi vậy thôi chứ em biết giải pháp nó cũng khó lắm, đúng không anh? Thật sự mà kêu anh mà tính trước một cái concept là anh không tính được rồi đó. Em mà tính được trước là em giỏi hơn anh rồi đó. Tại vì đó thì giống như anh nói là cái bối cảnh đối với cái cách tụi anh tiếp cận một cái dự án nó rất là quan trọng. Thì không phải nhất thiết lúc nào nó cũng phải là nhà cổ, nhưng mà nhà cũ thôi. Nhà cũ thì đủ kết cấu nhà, rồi cầu thang, rồi ABC các kiểu, thì nó ảnh hưởng rất là nhiều tới cái giải pháp của mình. Và nhiều khi chủ đầu tư mình phải gọi là thỏa thuận về, thậm chí là về tiến độ, thậm chí là về cái yêu cầu mà họ đề ra. Ví dụ giờ họ đòi 100 chỗ ngồi nhưng mà mình không thể nào xếp được, và mình nói là nhưng mà nếu mà nhiều chỗ ngồi quá thì nó sẽ ảnh hưởng tới không khí của quán. Nhưng mà bài toán kinh tế của họ phải cân nhắc. Thì luôn là một cái quá trình tương tác từ đầu cho tới cuối với các bên với nhau. Và cái teamwork nó thật sự là quan trọng. Chân dung khách hàng trong mơ của anh thường nó sẽ là như thế nào anh? Tại vì thật sự là mình hiểu á, là khách hàng hay là mình á, thì nó giống như một mối quan hệ gọi là tình nhân, tình yêu với nhau á. Mình phải có cùng tiếng nói và mình phải hiểu được người kia muốn gì thì chúng ta mới đi được một cái kết quả nó tốt. Vậy thì cái chân dung của cái khách hàng mà anh cảm giác là khi mà họ tin mình ấy, cái thiết kế nó chỉ có tốt và good design, good business, thì anh tả sơ để em coi có ai không, giới thiệu. Thì theo như kinh nghiệm cá nhân của anh thì thứ nhất là cái người tìm đến mình, họ sẽ cần có một sự tin tưởng nhất định. Thứ nhất là họ biết họ muốn gì, và họ có cái họ sẽ support mình rất nhiều nếu như họ có cái câu chuyện mà họ muốn kể, chứ không để cho mình kể một mình. Mình kể một mình cũng được đó, nhưng mà nó hơi buồn. Mình kể một mình thì cũng ok đó, nhưng mà nó hơi buồn. Thì họ có cái câu chuyện và mình tương tác vào thêm cái câu chuyện đó, và mình có những cái nhánh thuộc về cái chuyên ngành của mình thì mình sẽ đẩy mạnh nó lên. Thì đó là cái khách hàng mà gọi là trong mơ của anh. Tụi anh thì cũng không ngại cái việc là low budget hay là cái gì, tức là công trình nhỏ tụi anh cũng nhận, công trình lớn tụi anh cũng nhận, nhưng mà cần cái sự tương tác, cần cái sự cần cái câu chuyện để chia sẻ với nhau. Đúng rồi. Em rất đồng ý đến câu chuyện là đôi bên phải có sẵn trong mình một cái câu chuyện hay để ghép vào mọi thứ, nó phải nó mới gọi là nó mới boom và nó wow lên được. Bởi vì nó sẽ không để cho câu chuyện xảy ra một cái tình huống đó là thiết kế một quán cà phê mà bản thân cái cà phê nó không làm tròn vai của nó, và để lên cái đôi vai gầy, để trách nhiệm lên đôi vai gầy của người làm tư vấn. Thì không biết là anh sẽ thiết kế rất là nhiều, thì chắc chắn là mỗi cái dự án nó sẽ có một cái biên độ thời gian nhất định. Và khi mà mình dùng hết não cho cái dự án đó rồi á, thì là mình phải bắt đầu mình nhảy qua tiếp một cái dự án khác. Thì không biết là anh có một cái áp lực gì về chính bản thân mình đối với cái dự án đó hay không, dự án phía sau á, thì để làm sao để khách hàng mà họ luôn muốn anh ở cái thời điểm gọi là đỉnh nhất, xài mình nhiều nhất, bào nhất, thì anh có cái áp lực gì không? Bản thân anh thì lại không có áp lực đó. Tức là cái thiết kế cái thiết kế của mình nó đối với anh thì anh cũng muốn nó tự nhiên, nó trong sáng, và cái sự chín chắn, hoặc là cái sự trưởng thành, hoặc là cái nếu mà gọi là cái sự thay đổi ở trong cái tư duy làm nghề của mình ở cái thời điểm đó, nó là một cái điều anh nghĩ nó luôn là một cái điều tốt, đáng welcome. Thì
cái thời điểm này hay thời điểm kia, cái mặt bằng này hay cái mặt bằng kia, cái câu chuyện của khách hàng A, khách hàng B, khách hàng C nó đều là những cái rất là đặc thù của họ. Thì thật ra là không so sánh là cái sau nó tốt hơn cái trước hay là nó tệ hơn cái trước được. Chỉ là bên này nói kiểu này, bên kia nói kiểu kia, cái câu chuyện và cái đặc thù nó hoàn toàn khác nhau. Thì anh tin là như vậy. Cho nên anh không có xem là nó phải như thế nào so với cái trước. Và nó cũng rất là nhiều cái tiêu chí khác nhau. Có người thì kiểu có bạn thì thích cái tối giản, có bạn thì thích cái hoài cổ, rồi có bạn thì thích những cái trẻ trung hơn, những cái hoài niệm hơn. Thì nó đều là những cái màu sắc khác nhau cả. Cũng hiếm khi mình gặp lại một cái người mà chắc không có một cái đối tượng y chang cái đối tượng cũ. Cái đó là cái điều nó hơi nó thật ra nó hơi buồn trong cái việc làm thiết kế của mình. Dạ, em hiểu. Nghĩ là vậy. Tự nhiên kêu mình làm một cái quán, làm cho tôi một cái quán đâu đó thì là cái đó là góc đó. Cho nên là cái đó là cái nghĩ là rất là đáng buồn. Dạ. Thì thường mấy tình huống đó mình hay nói là chúng ta khác hệ quy chiếu. Vẫn là quanh về câu chuyện của design, của thiết kế, thì cái mà em đang muốn thắc mắc mà cũng muốn nghe từ phía anh Nguyên á, đó là cái phong cách thiết kế của các quán cà phê á bây giờ và các công trình dịch vụ á, thì không biết là phong cách thiết kế Việt Nam của mình nó có cái dấu ấn gì nó đặc biệt không? Ví dụ giống như khi mà mình thấy những cái tông trắng những thiết kế trắng rồi nhìn sáng thì mình style Hàn Quốc, rồi những cái gì đó mà nó có tí lá, rồi ánh sáng ở tầm trung, rồi màu gỗ đậm thì mình hiểu đâu đó là kiểu Thái Lan, Chiang Mai rồi. Thì làm sao để nhận biết được một cái dấu ấn thiết kế của Việt Nam mà mình không nói là Việt Nam nó bị truyền thống, nó mệt, nó Indochine, mà nó là một cái Việt Nam hiện đại và nó nhìn vào một phát là nó ra design này của các công ty, các văn phòng Việt Nam. Em mà nhận ra được cái mood này mood kia mà thuộc cái của cái nước nào là em hay, là anh nhiều khi anh không có biết đâu. Tức là cái thiết kế bây giờ nó cũng như những cái ngành khác, thì anh nghĩ là nó cũng rất là quốc tế hóa. Tức là khó mà có thể nhận ra là cái không gian đó nó nằm ở cái chỗ nào. Trừ phi là nó có những cái đặc trưng quá là lộ ra thì mình sẽ nhận ra được là nó nằm ở cái chỗ nào. Thì anh nghĩ cái xu hướng bây giờ là thứ nhất như em nói là nó sẽ không có rặt một cái style nào ở trong cái thiết kế hết. Nó luôn là một cái sự mix and match, fusion, cái này cái kia mà nó cái quan trọng cái mà chung thì chắc là cái ngôn ngữ đương đại. Tức là mình với tất cả những cái thứ hiện hữu, những cái thứ hiện hành bây giờ thì mình vận dụng nó vào trong cái thiết kế, và cái có thể là một cái phong cách tối giản, nhưng nó vẫn đối với tụi anh cũng muốn đưa cái yếu tố văn hóa Việt Nam vào. Một cái inspiration gì đấy, có thể là một cái dáng của một cái mái truyền thống chẳng hạn, hoặc là tức là mình chỉ lấy những cái nét rất là tượng trưng ước lệ. Đúng rồi, tức là nó không có lộ, nó rất là kín. tức là mình những cái inspiration của mình, hoặc là về cái vật liệu như anh nói, về vật liệu địa phương, về những cái cảm hứng địa phương, có thể đến bất cứ từ đâu, có thể là từ một bức tranh, có thể là từ một cái kiến trúc địa phương nào đấy, thì nó sẽ, nhưng mà mình phải nhìn sâu một xíu mình mới thấy. Anh lại thích là nó cần phải nhìn sâu một xíu. Anh thích nó kiểu nó không có nghĩ đen, mà nó cũng không có bị lộ quá, nó cũng núp ở đâu đó, núp lùm ở đâu đó. Thì có một cái câu chuyện chia sẻ với em là gần đây thì anh có một cái bạn khách hàng, họ gửi cho anh một cái mặt bằng họ đang có, là một cái nhà cổ Việt Nam rất là đẹp,
tức là nhìn hình thôi thì anh cũng chưa có tới đó, nhưng mà kiểu nhìn là có nhiều cái để có nhiều cái để khai thác. Nhưng mà định hướng của các bạn lại muốn làm một cái cà phê giả cổ Hàn và giả cổ Nhật, thì nó cũng làm cho anh hơi có một chút suy nghĩ, và anh cũng có trả lời các bạn là ok ABC, nhưng mà mình đừng có làm giả cổ Hàn cả cổ Nhật được không em, mình làm cổ Việt Nam thiệt được không? thì tạm thời là họ chưa có phản hồi, nhưng mà cái câu chuyện đó cũng là cái câu chuyện mà anh nghĩ là mình cũng cần phải suy nghĩ, tại vì cái xu hướng đôi khi nó làm mất cái bản sắc của mình. Thì với cái câu chuyện làm nghề là một cái câu chuyện đường dài, và anh luôn muốn cái kiểu luôn có những cái trăn trở và những cái tâm tư là mình muốn đặt vào cái thiết kế của mình. Nó cũng không cần phải quá trendy, nó không cần phải quá là chạy theo xu hướng, nhưng mà cũng không thua ai, và nó có cái bản sắc. Thì và bản sắc ở đây cũng không phải là mây tra lá, cũng không, tức là bây giờ nó không phải là mây tra lá, nó không phải là những cái Việt Nam nó hơi cũ một xíu, mà nó cũng rất là đương đại. Tại vì anh nghĩ là hòa vào tất cả những cái ngành của mình, những ngành sáng tạo của mình ở đây, thời trang hay là graphic hay là tất cả mọi thứ, là các bạn trẻ đang, những cái mà đặc sắc và những cái mà tụi anh thích thì nó luôn là những cái mà nó, cái root của nó, cái gốc rễ của nó là cái văn hóa truyền thống, thì tụi anh thấy rất là hay. Và nó nhìn nó rất là, nó đương đại, nó không có bị cũ một chút nào hết. Thì những cái đó thì anh nghĩ là cái ngành sáng tạo là cái hướng của nó luôn đúng. Vì cây muốn mọc cao thì phải có rễ sâu, thì anh nghĩ là rễ đâu bây giờ thì chỉ có vậy thôi. Vâng. Thì mong là anh khách hàng hay chị khách hàng có xem một cái podcast này và bắt đầu reply email của anh. Thì em nghĩ là đối khi mà mình tiếp cận một cái dự án á, trước cái công đoạn mà mình thiết kế không gian hay là thiết kế thì mình đã phải làm cái vai trò đó là tư vấn thiết kế. Thì anh cũng đã nói hết những cái tâm tư tình cảm, thì mong là khách hàng ở một cái góc nhìn nào đó người ta sẽ hiểu được là đối với những cái di sản, những cái giá trị nó mang về tính văn hóa, thì nó sẽ có những cái gọi là mình gọi là involve thông tin thêm của những cái người có chuyên môn. Bởi vì ai cũng sẽ có một cái điểm mù, và công việc khi mà một người khách hàng hay là một cái người ta có một cái cảm hứng nó tương đối nhất thời đi, họ luôn luôn phải cần một người làm tư vấn chuyên môn để mở ra điểm mù đó và nói với họ những thứ tại thời điểm đó đúng đắn nhất. Chắc ai cũng sẽ có một cái nàng thơ, một cái thần tượng để mình theo dõi và mình học hỏi và mình tốt lên từng ngày. Thì không biết là anh có nàng thơ hay là anh có một cái nhân vật cảm hứng nào, một cái phong cách cảm hứng nào để hình thành những cái điểm nhấn cho anh và cộng sự? Thì tạm thời á, thì tức là anh nghĩ là những cái kiến trúc sư mà cha chú tụi anh trong văn phòng hay nói đùa là hôm nay là anh sẽ là có cái cô này độ hay là có cái chú kia độ. thì và thậm chí là còn nói đùa là để sách với để hình của mấy chú ra để mà được độ. thì thực ra là nó mênh mông lắm, tức là Việt Nam là một và thế giới thì nó rất là mênh mông và rất là nhiều. Tất nhiên là mình cũng đang trên cái con đường nhìn thì thấy là làm cũng lâu á, nhưng mà thực ra là đối với anh thì anh xác nhận là nó còn xa, nó còn dài. Thì mình cứ đi thôi, mình cứ đi và mình cứ làm thôi, và mình sẽ giống như là mình sẽ ngộ ra từ từ. Không biết chừng nào mới ngộ nhưng mà mình hy vọng là mình sẽ ngộ ra từ từ, và mình nhìn xa một chút, là mình nhìn những cái thế hệ cha chú. Chắc anh cũng không nhiều quá, anh cũng không có kể tên làm gì, nhưng mà rồi mình cũng phải nhìn gần hơn là những cái văn phòng xung quanh mình. Em hoặc là những cái anh chị mà mình quen biết, thậm chí là những cái bạn trẻ hơn rất là nhiều, họ đang làm cái gì, nhìn để soi rọi lại mình là mình cũng đang làm, thì mình cũng cố gắng thêm.
mà người ta hay cái gì, mình dở cái gì thì mình phải cố gắng thêm. Thì đó là cái, và mình luôn kiểu luôn muốn học hỏi, và luôn, thực ra mà nói là nhiều khi là phải để cái đầu của mình nó được ngây thơ một chút, nó được trong sáng một chút, nó đừng có quá nhiều định kiến, nó sẽ rất là khó để có thể làm tốt cái nghề này. Anh nghĩ là như vậy. Nói tóm lại là có rất nhiều thần tượng và có rất nhiều người để mình theo dõi, nhưng mà mình giấu đi. Ok, nói nhỏ thôi nha. Đó chứ rồi không phải có giấu gì, nhưng mà tại vì nó nhiều lắm, mình cũng tại vì ví dụ như anh kể là thí dụ như mình có kiến trúc, mình có thể kể là Sana của Nhật Bản. Mình trước đó nữa mình sẽ có thí dụ như là mình sẽ có Paulo Mendes, mình sẽ có, nói chung là nhiều tên lắm, thì cũng không biết là kể bao giờ mà nó xong. Nhưng mà nói chung là kiến trúc mà thứ nhất là đối với anh là phải nhiệt đới, đương đại. Thì đó là những cái keyword mà mình theo đuổi. Theo đuổi thôi chứ cũng chưa tới đó đâu. từ từ nó là một hành trình làm nghề nó rất là dài. Đúng rồi. Thì cũng chia sẻ với em là có những người cả đời người ta đi tìm cái triết lý đó, cái con đường đó. Nhưng mà thì cứ đi thôi, mình tới được đâu thì mình tới, và mình chắc là cũng sẽ không có đích đâu, bởi vì tới cái đỉnh này thì nó sẽ là một cái bắt đầu mới nữa. Thì anh nghĩ là cứ đi thôi. Thì Ngọc cũng hay đùa giỡn với mấy anh em trong nghề á, là nhìn quanh á, chúng ta không phải là những cái startup công nghệ thời 4.0 hay metaverse, thì những người kiến trúc sư á, chúng ta hay thấy là họ, cái đỉnh thành công của họ sẽ đến rất là chậm, có khi sau 40, có khi đến 50. Thì mong là thời điểm hiện nay nè, thời điểm hiện tại nè, chúng ta sẽ luôn luôn có những cái anh chị, những cái bạn cống hiến bền bỉ, để sau này chúng ta trở thành những cái gì, đóa hoa nở muộn. Mình hay dùng những đóa hoa nở muộn mà rực rỡ. Thì nói đùa một cái về cái chuyện đóa hoa nở muộn đó, thì đối với anh thấy là thứ nhất là không biết có nở hay không. thứ hai là nở xong thì cũng không biết là cũng có hoa đít hoa đát, thì không biết là nó là cái hoa gì thì cũng không biết. Thì nhưng mà nở được là vui rồi, nói chung là nở được là vui rồi. Thì quan niệm tâm điểm của anh là vậy, tức là được làm nghề, được kiểu là may mắn là mình được làm cái mà mình thích và mình cố gắng làm tốt. Rồi tất cả mọi thứ nó sẽ đẩy mình đi tự nhiên thôi. Ok anh. Thì chắc là mình nói về quán cà phê, mình nói về không khí, mình nói về những cái nhận biết cũng như là những cái khó khăn ở trong cái công tác làm tư vấn với lại tương tác với khách hàng. Thì quành lại câu chuyện đó là khi mà mình làm nghề á, vì là cái podcast này nó chia sẻ những cái câu chuyện về làm nghề mà, thì có cái tâm tư tình cảm nào mà thật sự là nếu như không có chương trình ngày hôm nay á, anh mượn lời á, anh chia sẻ đi, có thể là mình cũng thể cắt cũng được, nhưng mà nếu được anh bày, gọi là giải bày, thì anh có cái gì? Thì cái mong muốn của anh là chắc là mọi người nên chậm lại một chút. Tức là kể cả là khách hàng hay là kể cả là các bạn trẻ mà có một chút hứng thú với cái ngành nghề này chẳng hạn, thì thứ nhất là anh muốn mọi thứ nó chậm lại một xíu. Giống như cái đợt, thực ra là 2 năm nay với Covid thì mình đã tự nhiên có cái cơ hội để chậm lại một chút. Thì kiểu cái bản chất của cuộc sống thì chắc là nó cần những cái khoảng như thế này, và tự nhiên nó bắt buộc loài người phải chậm lại một chút để mình cảm nhận, để mình kiểu hướng vào bên trong hơn một chút, hơn là vội vã chạy theo những cái ở bên ngoài. Thì là như vậy. Và một cái chút nhắn nhủ cho các cái bạn trẻ mà
thứ nhất là anh thấy là các bạn thế hệ trẻ, các bạn rất là giỏi, các bạn rất là năng động, các bạn có thể kiểu muốn làm gì cũng được, đúng không? Tức là các bạn trẻ bây giờ không cần phải ngành nghề, không cần phải đào tạo chính quy hết. Các bạn kiểu các bạn có đam mê, các bạn tìm tòi, các bạn thích làm cái gì các bạn làm cũng được. Thì nhưng mà đối với cái ngành của mình là gọi là kiến trúc sư thực hành, là nhà thiết kế thực hành, thì các bạn, anh nghĩ là các bạn cứ lăn tăn đi, cứ lựa chọn, cứ thử nghiệm. Nhưng mà khi mà đã gọi là chọn cái đi theo cái ngành này thì cần một cái sự kiên nhẫn và một cái sự bền bỉ nhất định. Đúng rồi, vì nó không nhanh được đâu, và nó luôn cần rất là nhiều cái sự thực hành để bản thân mình tức là có vẻ 1 tỷ cái dự án mà có vẻ ở trên giấy hay là này kia nọ thì nó cũng không bằng em chỉ làm một cái gì đó nó rất là nhỏ nhưng mà và nó làm sâu. Đúng rồi, thì cái con đường dài nó cần những cái người như vậy, và nó cần một cái sự bền bỉ nhất định để mà đi được với cái nghề của mình. Dạ. Nghe rớt nước mắt luôn á. Dạ. Nhưng mà em ví dụ hỏi em cũng câu hỏi đó thì em sẽ trả lời như thế nào? Trăn trở hả? Dạ. Thì trăn trở nhất của em đó là em rất thích được sáng tác. Và đôi khi mà tiếp xúc với khách hàng sẽ có những khách hàng người ta bây giờ thì không có, nhưng những năm về trước, đâu đó khoảng 5 năm về trước, thì cái câu mà em hay nhận được đó là chỉ vẽ cho đẹp thôi, nó em để ra thi công em còn phải cố gắng nhiều. Thì đối với những cái dạng câu hỏi như vậy á, thì sau này em mới bắt đầu buông bỏ dần cái vai trò mình là một người tư vấn thiết kế nội thất, mà em chuyển mình vài câu chuyện là business woman, kiểu là ok, bởi vì là tôi hiểu là tôi có hiểu kiến thức về ngành làm đẹp đấy, về làm đẹp không gian đấy, nhưng mà câu chuyện là tôi vẫn sẽ cố gắng tư vấn anh chị ở góc nhìn về làm sao anh chị luôn là người có lợi nhất. Nói về những cái nó liên quan đến tiền, rồi đến đối tượng khách hàng, nói những thứ mông lung để hoành lại câu chuyện là mình chốt được cái deal đó. Thì 2 năm trở lại đây em lại nghĩ là không biết bây giờ mình đi theo cái concept nào để mình tiếp tục mình lèo lái một cái business tốt mà mình vẫn tạo được những cái sản phẩm tốt mà em hay gọi là tạo ra hit song. Thì em vẫn đang trăn trở cái câu chuyện đó, bởi vì là mình không thể nào mà mình đang là một người làm thật nhưng mà mình lại mang câu chuyện của tiền rồi nọ để mình nói chuyện thì nó bị không hay á. Thì đó là cái trăn trở nhất của em về câu chuyện là mình là ai, trở thành người như thế nào đối với khách hàng. Dạ. Lý tưởng nhất là mình chỉ làm thiết kế thôi, không quan tâm tới không tiền. Không được con nhà nheo nhóc. Ví dụ sẵn em nhắc tới cái chuyện là business đó, thì anh cũng trăn trở là kiểu anh ước là ở Việt Nam mình có đào tạo cái business of design, tức là business of architecture hay là business of interior design, bởi vì mình không có ai dạy mình, không ai chỉ mình những cái chuyện đó hết. Mình bản thân mình phải tự, tức là ma Phật cũng là mình, tức là mình cũng phải là cũng phải tiền bạc, cũng phải tất cả mọi thứ thì và mình làm không bài bản gì đó, rất là cảm tính luôn. Thì không biết là tại sao nước ngoài nó có đào tạo mà mình không có đào tạo. Đào tạo hẳn ra đi rồi có những bạn sẽ chuyên làm cái việc đó thôi cũng được. Thì vấn đề là em cũng giống như anh là cũng phải tự lèo lái, cũng phải tự deal với lại khách hàng, vừa phải ùa ra đường gặp khách hàng xong ùa về làm việc ở trong cũng phải thiết kế. Tự nhiên đang rất là down to earth, cái bay về đây cũng phải là coi như là gạt cái đó qua bên để tiếp tục làm những cái công việc mơ mộng thì cũng hay. Vấn đề là mình thích mình cũng thích chứ không phải là không, đúng không anh? Nhưng mà tức là kiểu mình cũng bị phân tâm, nghĩa là mình phân tâm nhiều, không sâu. Thì có ai đó sẽ dạy mình cái đó nhỉ. Mong là sau chương trình này có cái ai mà cũng có đồng điệu giống như mình ấy sẽ liên hệ với Vietcetera để mở một cái lớp. Ok, em nghĩ là chắc là chúng ta cũng đã nói hòm sơ những cái
không thể nói sâu được, bởi vì thời lượng chương trình không thể nói sâu được. Nhưng mà mong là mà nãy giờ em không biết là chúng ta đã có những cái góc cạnh nào trong cái việc mà chúng ta nói về cái hình thái của những quán cà phê hay là những cái design mà có điều gì mà mình chưa hết bày tỏ không, để em bắt đầu em kết chương trình. Anh nghĩ là chắc cũng có những cái nét gọi là giới thiệu về cái những cái bạn đang có những cái trăn trở như về cái loại hình này, thì anh nghĩ là cũng được. Còn nếu mà các bạn muốn cái gì sâu hơn thì các bạn có thể liên hệ Ngọc hoặc là liên hệ anh để mình lại có tiếp những cái buổi nói chuyện sâu sắc hơn. Đúng vậy. Thì câu hỏi cuối cùng đó là nếu như có cơ hội, khoảng giống như là anh là một người nước ngoài đi, khi anh đi công tác đi ha, xong anh về, anh đến Việt Nam thì có khoảng nửa tiếng để anh dẫn host, là em đi một cái nơi nào đó mà anh cảm giác là anh thích được giới thiệu nhất, thì anh sẽ dẫn em đi đâu? Thì anh sẽ dẫn em đi cà phê cốc. Cà phê cốc hả? Tức là anh có một cái chỗ quen ngồi từ hồi còn đi học tới bây giờ. Nhưng mà tất nhiên là bây giờ thì không có ngồi nhiều như ngày xưa nữa. Thì ở cà phê cốc Hẻm Trịnh, ở đường Phạm Ngọc Thạch, đường Duy Tân đó. Dạ vâng. Thì cà phê của chú thì không có quá bắp. Nói chung là mình nói chung là cũng tương đối là cũng ok. Và anh thấy ngồi ghế nhựa, ngồi lề đường, kiểu nó chỉ là giống như là nó rất là thân thuộc và nó cũng thật với cái con người của mình. Thì cũng là một cái trải nghiệm hay. Nếu như mà đặc biệt là đã trải nghiệm với người nước ngoài nha, người Việt Nam chắc là thường nó không có gì để trải nghiệm hết. Thì anh nghĩ là như vậy. Thì sáng mai mình gặp nhau ở đó nha, tại chỗ đó em biết. Ok. Trước khi kết thúc chương trình thì chúng ta sẽ có một cái món quà nhỏ nhỏ của Blueprint dành cho khách mời. Đó là khách mời sẽ sketch nhanh một cái công trình nào đó mà anh đang tưởng tượng trong đầu. Nó là một cái không hề bị chi phối bởi bức tranh tài chính, không bị chi phối bởi bất cứ một cái gì hết. Thì hoàn hảo nhất, anh tưởng tượng nó như thế nào thì anh có thể vẽ ra tặng cho chương trình. Ok, cảm ơn món quà. Cảm ơn món quà của chương trình. Anh ý đồ là cái gì anh? Anh nghĩ là một cái không gian mà không bị ràng buộc gì hết, và kiểu mình gần với thiên nhiên nhất. Mình gần với cái nature. Thực ra anh thích ngồi như vậy, thích ngồi dưới cũng không cần phải cái gì quá là ghê gớm xa xỉ. Cuộc sống nó đang làm cho mình cảm giác là mình cần cái này hơn. Địa điểm nào ở Việt Nam có thể hiện thực hóa ước mơ này anh? Chỗ nào có cây là được. Ok. Ra ngoài kia, hồi nãy mình ra ngoài kia. Rất cảm ơn anh Nguyên đã dành thời gian và chia sẻ những cái tâm tư tình cảm rất là quý báu. Bởi vì thật sự là tụi em mặc dù mình làm nghề mà thật ra là lo tối mặt tối mày, cũng ít đối thoại. Và cũng thực sự là rất mong là sau chương trình này anh em mình nhậu nhẹt gì đấy, rồi bạn bè gì đấy, để chúng ta có nhiều hơn những cơ hội để giao lưu và chia sẻ thông tin đến nhau ha. Thì cảm ơn anh Nguyên lần nữa. Anh cũng cảm ơn Ngọc và cảm ơn Blueprint rất là nhiều, cũng như là Vietcetera đã cho anh một cái cơ hội để mà có thể chia sẻ được với mọi người những cái thông tin bên lề và đằng sau những cái công việc của những cái người làm nghề. Thì hy vọng là mọi người nghe thì không bổ ngang cũng bổ dọc, hoặc là cũng là nghe cho vui cũng được. Thì rất cảm ơn rất là nhiều, và hy vọng là sẽ có những cái đối thoại khác để mình có thể được chia sẻ nhiều hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người.